thế giới đã từng đứng trước vô số ngã rẽ lịch sử, nhưng có lẽ không ngã rẽ nào kỳ lạ bằng cánh cửa phòng thi mỹ thuật ở Vienna năm 1907. Vâng, đó là một chàng trai trẻ, dáng người gầy, tóc tai thì chải ngược, tay ôm cặp tranh, bước đi với một hy vọng rất lớn. Anh ta thì không mang vũ khí, không mang bom đạn, mà chỉ mang theo ước mơ trở thành một họa sĩ. Và đó là người mà ai cũng biết, Adolf Hitler. Đúng rồi, chính là người đấy, trùm cuối của Thế chiến thứ hai, kẻ mà sau này cả thế giới phải ghét cay ghét đắng. Điều mà ít ai để ý là trước khi trở thành một Hitler mà ai cũng biết, ông này từng là một gã trai trẻ đam mê hội họa, lang thang ở Vienna, sống bằng tiền trợ cấp mồ côi và bán tranh vỉa hè. Ông này thì vẽ rất nhiều, chủ yếu là vẽ nhà cửa, phong cảnh, kiến trúc cổ điển. Nói một cách dễ hiểu thì nếu như Instagram tồn tại vào thời đó thì ông này sẽ trở thành một kiểu travel blogger ấy, thích check in nhà thờ. Và rồi, ông này thì đăng ký vào Học viện Mỹ thuật Vienna 2 lần và 2 lần đều bị đánh trượt. Người chấm thi thì cho rằng tranh của ông này quá thiếu sáng tạo, không có cảm xúc, chỉ toàn kiểu đồ án kiến trúc kỹ thuật. Nói nôm na, nếu lớp học mỹ thuật là một cuộc thi vẽ tự do thì Hitler mang đến một bản vẽ, đó chính là nhà vệ sinh công cộng. Và từ đây, lịch sử rẽ sang một hướng khác. Thay vì trở thành một họa sĩ chuyên vẽ nhà thờ ở Áo thì Hitler lại rơi vào chuỗi sự kiện sống lang thang, nghèo túng, căm ghét giới tinh hoa, rồi dần dần bị cuốn vào các phong trào dân tộc cực đoan sau Thế chiến thứ nhất. Phần còn lại thì ai cũng biết, đó là lịch sử, một cuộc chiến toàn cầu, hàng chục triệu người phải và tên của ông ta thì bị nguyền rủa mãi mãi. Phần 1. Hitler, họa sĩ thất bại nức tiếng ở Vienna. Trước khi trở thành một kẻ độc tài, Hitler là một chàng thanh niên trẻ và có thể nói là một người thi mỹ thuật nhưng hơi bị xui xẻo. Adolf Hitler sinh năm 1889 ở Áo. Bố của ông này thì là một viên chức hải quan nghiêm túc, trong khi mẹ ông thì lại rất là hiền lành và hết lòng nuông chiều con trai. Khi còn bé thì Hitler rất thích vẽ. Thay vì chạy ra ngoài đá bóng cùng mấy đứa bạn hàng xóm thì ông lại ngồi tỉ mỉ và vẽ nhà cửa. Không phải kiểu bắn màu tung tóe như Picasso mà là kiểu vẽ rất gọn gàng và chi tiết, cứ như thể là sau này muốn trở thành một kiến trúc sư đô thị. Thực tế thì Hitler là một người khá là chăm chỉ. Những bức tranh của ông thời trẻ vẽ thì không hề xấu theo kiểu nguệch ngoạc, chúng khá là chính xác, phối cảnh tốt, màu sắc thì nhẹ nhàng, vấn đề là không có cảm xúc gì cả. Năm 1907, Hitler quyết định theo đuổi giấc mộng lớn, đó chính là nộp đơn vào Học viện Mỹ thuật Vienna, một trong những trường nghệ thuật danh giá nhất của châu Âu lúc bấy giờ. Ông tự tin mang theo tập tranh của mình, phần lớn là tranh kiến trúc. Ban giám khảo sau khi nhìn hồ sơ và ngay lập tức gạch tên ông này khỏi danh sách trúng tuyển. Lý do thì được ghi rất rõ, ứng viên không có khả năng vẽ hình người, thiếu đi sự sáng tạo, thiếu đi cảm xúc. Nói đơn giản, ông ta thi vào mỹ thuật nhưng lại mang bài của ngành kiến trúc. Nếu đây là một kỳ thi vẽ anime thì Hitler chỉ nộp mỗi background mà quên vẽ đi nhân vật chính. Thế nhưng Hitler thì không hề nản. Một năm sau, ông lại tiếp tục thi và kết quả là lại rớt. Lần này thì không chỉ rớt mà còn rớt không thương tiếc. Ban giám khảo thậm chí còn không cho ông vào vòng vẽ thử. Đó là cú sốc đầu đời. Thay vì thử lại lần 3 như nhiều sinh viên chăm chỉ khác, Hitler quyết định bỏ học luôn. Thời kỳ họa sĩ lang thang, sau 2 lần bị đánh trượt, Hitler rơi vào thời kỳ lông bông. Cha mẹ thì mất sớm, ông này sống vào tiền trợ cấp mồ côi và lang thang ở Vienna, thuê một cái phòng trọ rẻ tiền, dành cả ngày để vẽ tranh và bán dạo. Lúc này thì ông bắt đầu vẽ hàng loạt những cái bức tranh phong cảnh, nhà cửa, cầu đường, kiến trúc cổ, rồi đem bán cho du khách hoặc các đại lý nhỏ. Và thật bất ngờ, ông này thì sống bằng nghề đó một thời gian, không giàu nhưng đủ ăn đủ tiêu. Một số người thậm chí khen tranh của ông rất là tỉ mỉ, gọn gàng, hợp cho phòng khách, nghe có vẻ lãng mạn. Nhưng thực ra đây là giai đoạn đen tối nhất trong cuộc đời của Hitler. Thứ nhất là không có bạn bè thân thiết, không có tình yêu, cũng chẳng có sự nghiệp, bị ám ảnh bởi sự thất bại và dần dần hình thành trong đầu một cái tư tưởng căm ghét xã hội tinh hoa vì cảm thấy mình bị loại ra khỏi tầng lớp đó. Một số người khi thi rớt đại học thì đi học nghề hoặc là làm start up, còn Hitler thì quyết định là viết lại cả lịch sử thế giới. Tranh của Hitler thì không tệ nhưng cũng chẳng có gì đặc biệt. Ở đây chúng ta hãy cùng thành thật nhé, tranh của Hitler thì không hề xấu đến mức thảm họa nhưng cũng chẳng có gì khiến cho người ta phải trầm trồ, đúng không? Thực tế thì một số nhà sưu tầm hiện nay trả giá hàng ngàn đô cho tranh của ông, không phải vì chất lượng nghệ thuật mà là vì cái tên của tác giả, như kiểu là thương hiệu ấy. Một kiểu nghệ thuật có giá trị vì lịch sử chứ không phải là vì tài năng. Một số giáo sư mỹ thuật từng phân tích tranh của Hitler và kết luận ông có năng khiếu kỹ thuật, đặc biệt là trong phối cảnh, nhưng lại thiếu đi linh hồn trong nghệ thuật, không có khả năng sáng tạo nhân vật, cảm xúc hay là phong cách riêng. Một cách châm biếm khác thì người ta nói rằng nếu Hitler được nhận vào một trường kiến trúc thay vì mỹ thuật, có khi thì ông này đã xây cả thành phố thay vì phá hủy nó. Từ họa sĩ thất bại đến kẻ cực đoan của chính trị, sau nhiều năm sống vất vưởng, không nhà, không cửa, không tiền, không gái, Hitler chuyển sang quân ngũ khi Thế chiến thứ nhất nổ ra. Tại đây thì ông tìm được một môi trường mới, nơi mà sự kỷ luật quân sự và cảm giác thuộc về khiến cho ông này có thêm mục tiêu sống. Sau chiến tranh, nước Đức thì hỗn loạn, kinh tế thì suy sụp, nhiều phong trào cực đoan nổi lên và Hitler nhanh chóng bước vào con đường chính trị. Tài năng nghệ thuật không đưa ông đến nổi tiếng, nhưng tài năng diễn thuyết và thao túng tâm lý đám đông thì có. Và cứ như thế, từ một người bị đánh trượt trong kỳ thi mỹ thuật, Adolf Hitler trở thành một trong những nhân vật đen tối nhất thế kỷ 20. Sự trớ trêu của lịch sử. Thật khó tin rằng 2 lá thư báo rớt của Học viện Mỹ thuật Vienna đã trở thành một trong những điểm ngoặt lớn nhất của lịch sử nhân loại. Lúc đấy thì chỉ cần một giáo sư nghệ thuật nào đó nhìn thấy được tiềm năng của Hitler và cho ông này một cơ hội thôi thì có thể mọi chuyện đã khác. Thay vì những bài diễn thuyết kích động, thế giới đã có thể nhìn thấy được những triển lãm tranh thật là yên bình. Thay vì ký trên hiệp ước chiến tranh, chữ ký Adolf sẽ ở góc một bức tranh sơn dầu. Nhưng đấy chỉ là nếu như thôi. Và chính vì cái nếu như đấy mà phần tiếp theo sẽ chính là một chuyến du hành thật là thú vị, như kiểu là một thế giới song song. Bây giờ chúng ta hãy thử tưởng tượng
tượng nếu như Hitler đậu vào một trường mỹ thuật và trở thành một họa sĩ nổi tiếng, và chúng ta cùng xem lịch sử có thể rẽ sang một hướng nào khác không. Dòng thời gian khác, Hitler trở thành một họa sĩ. Khoảnh khắc thay đổi lịch sử, Hitler đậu vào Học viện Mỹ thuật năm 1907 tại Vienna. Một chàng trai trẻ tên Adolf Hitler, tay thì cắp bản vẽ, tim thì đập thình thịch, đang từng bước tiến vào kỳ thi đầu vào của Học viện Mỹ thuật Vienna. Trong lịch sử thật, ông này trượt, nhưng lần này mọi chuyện lại khác. Giám khảo nhìn bức tranh của Hitler, vẫn là những bức tranh đấy, vẫn là những kiến trúc hơi cứng, những mảng màu thì khô khan, nhưng nhờ một khoảnh khắc thân sầu, giám khảo lại thấy tiềm năng. Có lẽ là hôm đó trời đẹp, cà phê sáng hơi đậm, tâm trạng hơi tốt, và rồi một chữ đạt nhỏ bé đã bẻ ngoặt đi bánh lái của lịch sử thế giới. Hitler trở thành một sinh viên chính thức của học viện, không còn những năm tháng lông bông vẽ dạo sống qua ngày. Ông này bước vào một thế giới nơi mà người ta bàn về màu sắc chứ không phải là bàn về chính quyền dân tộc theo cách cực đoan. Nếu đây mà là phim thì khung cảnh này chắc chắn sẽ là slow motion và một bản nhạc nền vang lên hùng tráng. Một vị giám khảo vô tình hắt hơi, rơi bút và ký tên Đạt, và thế giới đổi khác. Những năm tháng học tập, Hitler chỉ lo vẽ, không lo diễn thuyết. Trong môi trường nghệ thuật, Hitler không còn là một thanh niên chán đời, bị từ chối và bắt đầu nuôi mộng quyền lực. Thay vào đó, ông này trở thành một sinh viên có phần khó ở, rất là hay cãi với giáo viên, tự tin hơi quá về gu của mình, như kiểu cái tôi cao ấy. Nhưng ít nhất, mọi tranh luận lúc bấy giờ chỉ xoay quanh về phong cách hội họa. Các bạn thử tưởng tượng, trong một buổi học vẽ, thầy giáo hỏi, em nghĩ sao về trường phái ấn tượng? Và Hitler trả lời, giọng đanh thép như là diễn thuyết, nó là một sự suy đổi của hội họa đích thực. Lớp học thì im phăng phắc, ai cũng nghĩ là anh này hơi gắt, nhưng mà không ai bất ngờ rằng trong một dòng thời gian khác chính là câu nói này. Nhưng bây giờ chỉ dừng lại ở phòng vẽ. Hitler say mê vẽ kiến trúc, đường phố Vienna, những cây cầu, những tòa nhà cổ kính. Ông này vẫn giữ phong cách khô khan, tỉ mỉ đến mức giáo sư phải nói, em hợp làm kiến trúc hơn là làm một họa sĩ đương đại. Nhưng điều đó không làm ông này bỏ cuộc. Ngược lại, Hitler bắt đầu tạo ra một phong cách riêng, nửa cổ điển, nửa hiện đại, như kiểu là kiến trúc đang hẹn hò với hội họa ấy. Ông này không còn thời gian để tham gia các hội nhóm cực đoan, không còn cảm giác bị xã hội chối bỏ, vì chính xã hội đã chấp nhận ông ngay từ đầu. Một Hitler bận bịu với deadline đồ án, với những bức tranh triển lãm, với các buổi phê bình tác phẩm cuối kỳ. Sự nghiệp nghệ thuật nở rộ. Lúc tốt nghiệp, Hitler không trở thành một người thất bại bị từ chối 2 lần, mà giờ ông trở thành một gương mặt lạ lẫm với những thú vị của hội họa Vienna đầu thế kỷ 20. Thế giới nghệ thuật lúc đó đang chuyển mình với các trường phái như ấn tượng, biểu hiện, lập thể. Trong khi Picasso đang bẻ gãy hình khối ở Paris, thì Hitler xuất hiện với những bức tranh như thể cẩm nang kiến trúc nhưng mà được tô màu. Giới phê bình lúc đấy thì chia làm 2 phe. Một phe bảo đây là sự trở về của trật tự, làn gió cổ điển trong thời kỳ hỗn loạn. Phe kia thì lại bảo đây là triển lãm hay là bản vẽ xây dựng thành phố. Dù vậy, sự khác biệt chính là chìa khóa. Tên tuổi của Hitler dần dần được biết đến. Ông bán được tranh, có khách hàng giàu có hỏi mua, mở triển lãm nho nhỏ. Có thể ông không đạt tầm như Picasso hay là Monet, nhưng cũng đủ để trở thành một nghệ sĩ có tiếng, được tham gia các sự kiện, các buổi phỏng vấn báo chí. Ở đây, thay vì một Hitler với bộ quân phục và biểu tượng độc tài, người ta thấy một Hitler với một áo khoác dài, nón beret, đứng trước một cái giá vẽ, nghiêng đầu tạo dáng kiểu tôi đang suy tư về ánh sáng buổi chiều. Và thay vì viết nên cuộc chiến của tôi, ông này xuất bản một cuốn sách mang tên là Nghệ thuật của tôi. Lịch sử chính trị Đức cũng đổi khác khi Thế chiến thứ nhất nổ ra. Thay vì tình nguyện nhập ngũ rồi bị cuốn vào hỗn loạn, Hitler giờ trở thành một họa sĩ khá là thành công ở Vienna, có thể né được dòng xoáy của chiến tranh. Ông có thể vẽ tranh tuyên truyền nhẹ nhàng hoặc được giao các nhiệm vụ thiết kế áp phích cho quân đội, nhưng mà ông không phải là người lính tuyến đầu, không tham gia chiến tranh, không bị ám ảnh sâu sắc bởi thất bại của Đức, không có mùi lửa chính trị để Hitler trở thành một nhà lãnh đạo cực đoan. Thật ra thì các phong trào dân tộc cực đoan vẫn có thể nhen nhóm, nhưng mà lại thiếu đi một người có khả năng nói trước đám đông như là Hitler. Lúc này thì chúng không thể phát triển mạnh được như ở lịch sử gốc. Đức sau chiến tranh vẫn có thể rơi vào khủng hoảng, nhưng biến cố như sự trỗi dậy của phát xít có thể bị trì hoãn hoặc diễn ra theo cách khác. Trong khi đó, Hitler thì sao? Ông này thì vẫn là một người nóng tính, có gu thẩm mỹ hơi độc tài, thích đối xứng, thích trật tự, ghét các trường phái bôi bôi chết. Nhưng tệ nhất điều ông làm là cãi nhau với các nhà phê bình trên báo nghệ thuật, kiểu như anh hùng ấn phím ấy. Thử tưởng tượng nhé, thay vì các bài diễn văn làm rung chuyển nước Đức, ông này thì xuất hiện trên trang nhất của tờ Vienna Art-Time với tiêu đề Hitler, Picasso chỉ là trò đùa méo mó của hội họa. Lúc này thì drama nổ tung, nhưng là drama của nghệ thuật, không phải của chính trị. Lịch sử thế giới rẽ sang một ngả rất khác, không có Thế chiến thứ hai theo cách mà chúng ta biết, không có Đức quốc xã trỗi dậy, nhiều sự kiện như domino sau đó cũng không thể xảy ra. Ngoài ra thì có một loạt các sự kiện khác cũng không thể xảy ra luôn. Các nhà khoa học Do Thái thì không bị truy đuổi, nhiều người vẫn ở lại châu Âu thay vì chạy sang Mỹ. Không có chiến tranh tổng lực, lúc đấy thì có thể là bom nguyên tử sẽ ra đời muộn hơn. Hollywood thì không có hàng loạt các phim về chiến tranh, thay vào đó là một làn sóng phim nghệ thuật Áo, Đức lấy cảm hứng từ phong cách của Hitler. Và đặc biệt, thế giới nghệ thuật sau này có thể coi Hitler như một họa sĩ bảo thủ nhưng có tầm ảnh hưởng. Trong các buổi học mỹ thuật, sinh viên sẽ nghe thầy giáo nói: các em có thấy bức tranh này không? Đây là Hitler thời kỳ hậu kiến trúc, rất khắt khe về bố cục, cả lớp thì gật gù, không ai liên tưởng tới chiến tranh. Thậm chí có thể trong thế giới song song đấy, năm 2025, các nhà đấu giá sẽ rao tác phẩm hiếm của Adolf Hitler, giá khởi điểm là 8 triệu đô. Và báo chí nghệ thuật sẽ viết: nếu không có ông, có lẽ thế giới kiến trúc cổ điển đã mất đi một nhân vật kỳ lạ, một người từng suýt thay đổi lịch sử theo một cách hoàn toàn khác. Nhiều năm sau, Hitler thì đã già, ngồi trong một cái xưởng vẽ, vuốt râu, vẫn là cái bộ ria mép đấy, nhìn ra ngoài cửa sổ Vienna thay vì nhìn bản đồ châu Âu.
Thế giới có thể không hoàn hảo, nhưng ít nhất nó không phải thế giới của chiến tranh toàn cầu, chỉ là hơi nhàm khi drama thế giới chỉ xoay quanh việc đường viền cửa sổ nên là Gothic hay là Baroque work. Và như vậy, chỉ một cú đạp trong kỳ thi mỹ thuật năm 1907 đã biến một trong những nhân vật gây tranh cãi nhất lịch sử trở thành một nghệ sĩ nổi tiếng. Thay vì những bài diễn thuyết hừng hực, chúng ta sẽ có những cái buổi phê bình hội họa căng như dây đàn. Thay vì bản đồ chiến tranh, thế giới có được những bản thiết kế kiến trúc được vẽ bằng thước kẻ và compa. Thay vì hàng triệu sinh mạng phải mất đi, chúng ta sẽ có hàng triệu sinh viên mỹ thuật phải nghe các giáo sư giảng về trường phái Hitlerian vào mỗi sáng thứ hai. Tất nhiên, đây chỉ là một dòng thời gian giả tưởng, chỉ là nếu như thôi, nhưng mà nó cho chúng ta thấy rõ một điều: đôi khi lịch sử có thể rẽ sang một hướng hoàn toàn khác chỉ vì một quyết định nhỏ, thậm chí là vì một ông giám khảo uống cốc cà phê ngon hơn bình thường vào một buổi sáng định mệnh. Nếu Hitler trở thành một họa sĩ thành công, thế giới chắc chắn sẽ không phải thiên đường, nhưng có thể nó sẽ ít máu me hơn và nhiều tranh kiến trúc hơn. Drama không biến mất, nó chỉ chuyển từ chính trị sang nghệ thuật. Thay vì chiến tranh thế giới, chúng ta sẽ có cuộc chiến giữa Picasso và Hitler, được chiếu trên các kênh truyền hình trực tiếp, có cả bình luận viên phân tích đường cong, góc cạnh như bình luận bóng đá luôn. Có lẽ ở một nơi nào đó trong vũ trụ song song đang tồn tại một ông cụ Hitler già ngồi trong xưởng vẽ, vuốt rê mép bực mình vì sinh viên vẽ cửa sổ không đúng tỷ lệ vàng, và ở nơi đó nhân loại sẽ không có thế chiến thứ hai, nhưng có một triển lãm mang tên 100 năm tranh cãi giữa Picasso và Hitler. Vé thì cháy dần dần. Lịch sử không phải là những dòng chữ bất biến, nó có thể được vẽ ra mỗi ngày bằng những nét cọ nhỏ, và đôi khi chỉ cần một nét vẽ đúng chỗ, thế giới đã là một bức tranh hoàn toàn khác. Chào các bạn, nhớ like, share và subscribe để nhận được thông báo mới nhất khi mà mình đăng video nhé. Bây giờ thì bye bye.